Chào mừng các bạn đến với Chuyên 8 IT và chúng tôi là Huyền và Hoàng. Chuyên 8 IT, nơi chúng ta cùng mổ xẻ những câu chuyện, những góc nhìn đa chiều về thế giới công nghệ thông tin. Và hôm nay chúng ta cùng nhau bàn luận về một chủ đề đang rất được quan tâm, làm Agile là phải làm Scrum. Hoàng ơi, mình thấy rất nhiều công ty cứ nghĩ muốn áp dụng Agile là phải làm Scrum, nhưng thực sự đúng như vậy không? Anh thấy không nhất thiết là phải thế. Vậy Hoàng nghĩ tại sao Scrum lại phổ biến đến vậy? Anh thấy có 3 lý do ở đây. Đầu tiên là nó dễ tiếp cận, tại vì mình có Scrum Guide, có khóa học và ai cũng có thể học làm theo. Ngoài ra thì nó có cấu trúc rõ ràng với các vai trò như là Product Owner, Scrum Master, Developer và có các sự kiện như là Sprint Planning, Daily Stand-up, Sprint Review, Sprint Retro, cho nên mọi người cũng rất là dễ dàng để sử dụng nó. Và một lý do nữa đó là các lãnh đạo thích Scrum vì nó tạo cảm giác cho họ nó có quy trình và có thể kiểm soát được Agile tốt hơn. Và đừng quên, Scrum cũng là một ngành kinh doanh lớn với đủ loại chứng chỉ như là CSM và PSM. Không phải lúc nào Scrum cũng hiệu quả đúng không Hoàng? Vậy thì khi nào Scrum không phải là sự lựa chọn tốt nhất? Hoàng có thể kể ra một số trường hợp mà Hoàng thấy là không phù hợp. Đầu tiên đó là những nhóm làm việc liên tục theo dạng flow based như là đội DevOps và đội support. Thứ hai là những công việc mang tính chất lặp và không đòi hỏi phải có sự sáng tạo cao. Và cuối cùng là những công ty họ làm Scrum là để gắn mác Agile, nhưng cuối cùng thì lãnh đạo không có sự thay đổi trong về mặt tư duy. Đúng vậy, có những team Hoàng biết không, làm Scrum theo kiểu zombie Scrum, họp hàng ngày này, chạy Scrum này, cũng có các sự kiện về Scrum đấy, nhưng thực sự thì không có một sự cải tiến rõ ràng. Nếu Scrum không phải là sự lựa chọn tốt nhất thì có những phương án nào để thay thế? Có nhiều framework khác tùy theo những nhu cầu mà chúng ta muốn. Hoàng có thể liệt kê như là Kanban nếu mà chúng ta cần tối ưu hóa luồng công việc và giảm tắc nghẽn thì nó sẽ không ràng buộc chúng ta vào một string cứng nhắc. Phương pháp về SP hay còn gọi là Extreme Programming nó sẽ ưu tiên cao về kỹ thuật best practice và những code chất lượng cao. Ngoài ra thì chúng ta có thể kết hợp Scrumban là một sự kết hợp giữa Scrum và Kanban, thì sẽ dùng bảng Kanban để trực quan hóa luồng công việc cho một sprint, giúp nhóm có thể dễ dàng theo dõi tiến độ và xác định được những tắc nghẽn. Ngoài ra thì để mà làm Agile ở quy mô lớn hơn thì chúng ta có framework như là Safe và Less. Và Hoàng thấy Lean cũng là một sự lựa chọn tuyệt vời, đặc biệt cho các doanh nghiệp muốn tối ưu giá trị và loại bỏ sự lãng phí. Wow, đúng là quá là nhiều sự lựa chọn cho mọi người, cho các công ty. Vậy Hoàng đã từng thấy công ty nào bỏ Scrum mà thành công chưa? Có chứ, Hoàng cũng thấy một trường hợp công ty fintech từng áp dụng Scrum nhưng mà họ gặp nhiều vấn đề. Nhóm DevOps của họ không thích Sprint vì công việc của họ hàng ngày là liên tục và họ không thể nào đợi 2 tuần để mà release được. Cho nên họ chuyển sang Kanban và tập trung vào lead time để tối ưu hóa năng suất của họ. Đúng là một ví dụ hay để chứng minh rằng Agile không phải là chuyện ép Scrum vào mọi nhóm làm việc, Hoàng gì. Vậy thì kết luận cuối cùng là? Cuối cùng câu trả lời rõ ràng là không. Scrum không chỉ là một cách để làm Agile mà còn nhiều cách khác nữa. Quan trọng là chúng ta lựa chọn một cái cách phù hợp. Cảm ơn Hoàng rất nhiều nhá. Còn bạn thì sao? Bạn đang làm Agile theo framework nào? Hãy chia sẻ cho Chuyên 8 IT chúng mình biết.